Hi, xin chào các bé đáng yêu của Su TV. Chị là Su, còn đây là bé Anna. Hôm nay chị và Anna sẽ cùng các em tập làm bếp trong bộ đồ chơi nấu ăn Hello Kitty Kitchen. Bộ đồ chơi này toàn là màu hồng rất là dễ thương. Và trước khi xem video, các em hãy vào kênh và ấn nút subscribe để trở thành thành viên của Su TV và là người đầu tiên xem được video mới nhất nhé. Bộ đồ chơi Hello Kitty này của chị có rất là nhiều những món đồ nhỏ xinh nhá. Trước tiên là chiếc điện thoại màu trắng này. Phía bên cạnh chị nhìn thấy một cửa sổ màu hồng. Phía trên thì có một bát đồng hồ đang chạy cẩn mẫn. Chị nhìn thấy đang đúng 4 giờ rồi. Để đến giờ chúng mình bắt đầu nấu cơm rồi đấy. Chị sẽ giới thiệu cho các em lần lượt những món đồ ở trong đây nhá. Phía bên tay phải là chiếc lò vi sóng. Mở ra, bên trong đã có sẵn một con gà quay rồi đấy. Chị đã ngửi mùi thơm của gà rồi đấy. Sẽ đóng lại và giới thiệu tiếp theo là tủ bếp. Tủ bếp này màu hồng đậm này. Phía bên trong có tách trà này, có nước hoa quả, có hũ mật ong đã được để sẵn bên trong rồi đấy. Phần dưới này là tủ rượu. Tủ rượu này chúng mình để dành cho bố nhé. Bên trong này có rất nhiều chai rượu, các em có nhìn rõ không nhỉ? Đây là lò nướng bánh này. Tiếp nữa chị sẽ làm một chiếc bánh và bỏ vào đây để nướng nhé. Đây là tủ để chúng mình đựng bát và đựng son chảo. Tủ này rất là to. Bộ đồ nhà bếp này của chúng mình còn có cả một chiếc tủ lạnh to tướng luôn. Có rau này, có thịt này, có hoa quả nữa. Tiếp nữa chị sẽ làm rất là nhiều rau và hoa quả để vào chiếc tủ lạnh này nhé. Ở bên trên đây chị có một chiếc nồi màu trắng này và một chiếc chảo màu hồng. Có rất nhiều cốc nước và ca nước. Ở đây có cả chỗ để mình rửa bát và rửa cốc chén nữa. Bếp ga này chúng mình có thể bật được nhé. Đây là nút xoay để chỉnh lửa này. Để chị bật bếp cho các em xem nhá. Chị đã giới thiệu với các em hết các dụng cụ ở trong bộ đồ làm bếp Hello Kitty Kitchen này rồi. Bây giờ chúng mình hãy bắt đầu thực hành thôi. Chị sẽ tiếp tục sử dụng bộ đất nặn Play-Doh để thực hiện những món ăn rất là sinh động và nhiều màu sắc nhé. Các em hãy chờ xem nhá. Anna ơi, trước tiên chúng mình sẽ làm món cá rán cho bố nhé. Chị sẽ bỏ cốc và ca nước xuống dưới đây. Chị đã chuẩn bị sẵn 2 chú cá này rồi. Một chú cá màu vàng và một chú cá màu xanh. Để chị sẽ bắc chảo lên cho dầu và rán vàng 2 chú cá này nhá. Món cá rán này bố sẽ rất thích đây. Chị sẽ dùng chiếc xẻng để đảo cá để cá không bị nát nhá. Các em nhớ đảo khéo tay. Lật cá này. Các em nhìn rõ không nhỉ? Cá của chúng mình đã chín rồi đấy. Đây chị sẽ bỏ cá vào một chiếc đĩa màu xanh nhá. Đây chị sẽ bỏ cá vào chiếc đĩa dài này. Rất là thơm ngon đấy các em ạ. Các em ơi, trước khi chị làm món bánh nướng thì chị sẽ làm món mì spaghetti bằng chiếc khuôn này. Bạn Anna của chúng mình rất là thích ăn mì spaghetti đấy. Chị sẽ sử dụng đất nặn Play-Doh màu trắng để tạo nên món mì của chúng mình nhé. Các em nhìn này, cái khuôn này có rất là nhiều hình nhá. Có hình hoa này, hình trái tim này. Đây là làm sợi mì và cuối cùng là hình ngôi sao. Chị sẽ sử dụng hình này nhé. Các em nhét đầy khuôn này và dùng phần này để ấn vào. Chị sẽ đựng mì ở
bên trong chiếc đĩa màu đỏ này. Em ấn mạnh tay nhé. Và những sợi mì đã ra rồi đây. Mình sẽ dùng chiếc dao màu vàng này để cắt nhé. Mì này còn thiếu gì nhỉ? Chúng mình còn thiếu rau và thịt nữa. Chị sẽ làm một miếng thịt và rất là nhiều rau để phủ đĩa mì này nhé. Trước tiên chị sẽ làm miếng thịt màu nâu bằng cái khuôn này. Sử dụng đất nặn ladle màu nâu. Chiếc khuôn này rất là tiện lợi, các em ấn chặt vào. Lấy phần đất nặn thừa. Mình đã được một miếng thịt rồi. Bây giờ chị sẽ dùng chiếc dao để cắt nhỏ miếng thịt này ra nhé. Thịt đã xong rồi. Tiếp theo chị đã làm một miếng rau. Tiếp tục sử dụng chiếc khuôn màu hồng này để làm một miếng rau nhé. Bây giờ chúng mình sẽ sử dụng đất nặn màu xanh lá. Đất nặn ladle của chúng mình rất là mềm và thơm. Em ấn chặt vào đây. Tiếp tục cắt phần thừa này đi. Chúng mình đã có một miếng rau màu xanh rồi. Sẽ đặt vào đây. Làm thêm vài hình rau nữa, hình trái tim này nhé. Cuối cùng chị sẽ chọn đất nặn màu hồng có nhũ lấp lánh. Em có thể chọn những màu khác tùy theo sức sáng tạo của mỗi người đấy. Một hình trái tim này. Hình trái tim thứ hai của chúng mình đã xong. Thế là chị và các em đã hoàn thành xong một đĩa mì spaghetti rồi. Đĩa mì này chị sẽ để tạm ra đây nhá. Món ăn tiếp theo chị muốn giới thiệu đến các bạn nhỏ chính là chiếc bánh nướng Angry Bird này. Chiếc bánh nướng này bạn Anna của chúng mình đã bỏ công sức làm từ tối qua đấy, và muốn giới thiệu ngay với các em. Bây giờ bánh này mình chưa ăn được, mình sẽ phải nướng nhá. Bây giờ thì sẽ kéo cái lò nướng ra và nướng bánh cho các em xem. Đây là chiếc lò nướng của chị Su. Sẽ mở ra, cho chiếc bánh này vào. Chị đã đặt lò ở chế độ 20 phút. Chúng mình chờ trong 20 phút. Trong khi chờ đợi thì mình làm thêm món canh nữa nhá. Canh rau cải bắp. Mùa đông ăn canh rau cải bắp rất là ngon đấy em. Chị sẽ sử dụng chiếc khuôn này để làm rau cải bắp và sử dụng đất nặn ladle màu xanh này nhá. Chúng mình ấn vào khuôn này và lăn đều bằng cái lăn này. Chúng mình đã được một cây rau cải bắp rồi. Chị sẽ làm thêm một củ cà rốt nữa nhé. Với củ cà rốt thì chúng mình có chiếc khuôn to như thế này. Đây các em nhìn thấy khuôn hình cà rốt không? Chị đã sử dụng màu cam và màu xanh để làm nên củ cà rốt nhé. Chị sẽ sử dụng màu xanh lá và màu cam để làm nên củ cà rốt. Phần xanh lá thì chị sẽ làm đuôi này. Và màu cam này chị sẽ làm phần thân của củ cà rốt. Chị sẽ tiếp tục dùng cây lăn này để lăn cho nó dễ nhé. Kem mới lăn sát vào thì khuôn này hơi khó đấy. Chị sẽ lấy củ cà rốt lên và lấy đi phần đất nặn thừa. Củ cà rốt của chúng mình rất là mềm nhá.
Đây. Cuối cùng chị sẽ làm một số loại rau để hình bông hoa này. Bông hoa này rất là xinh. Bông hoa này chị sẽ ấn luôn bằng tay nhé. Các em chỉ cần ấn mạnh là chúng mình có thể đã lấy được một bông hoa rồi. Rất là dễ dàng đấy. Hai bông hoa rất là xinh xắn. Chị sẽ làm nhụy của bông hoa bằng màu vàng nhé. Và cuối cùng chị sẽ sử dụng khuôn này và đất nặn màu đỏ để làm cà chua nhé. Chúng mình sẽ làm 2 lát cà chua. Các em ấn mạnh xuống này, lấy hết đi phần đất nặn thừa. Và chúng mình đã có một lát cà chua rồi. Chị sẽ cắt bớt đi phần thừa xung quanh nhé. Cà chua của chúng mình có rất là nhiều hạt đấy, và có màu đỏ tươi rất là đẹp. Sẽ làm thêm một lát cà chua màu vàng. Các em cũng ấn mạnh xuống này, lấy đi phần đất nặn thừa. Vô cùng đơn giản. Và một lát cà chua màu vàng. Các em đã nhìn thấy cà chua màu vàng bao giờ chưa nhỉ? Tùy theo sức sáng tạo của chúng mình có thể kết hợp các màu lại với nhau nhé. Các em cũng có thể làm thêm hạt màu trắng nữa này. Bây giờ chị sẽ cắt nhỏ cà chua ra và đặt vào chiếc nồi màu trắng của chúng mình. Ở trên đây có những cái miếng bằng nhau rồi, chị sẽ cắt theo miếng đấy nhé. Một miếng này, 2 miếng này, 3, 4 và 5. Chúng mình xếp cà chua này ở phía dưới. Sau đó cải bắp này, cà rốt, 2 bông hoa. Và miếng này chị cắt làm 2 phần nhé. Canh rau củ của chúng mình rất là nhiều màu sắc đấy. Chúng mình ninh canh rau củ đã 20 phút trôi qua rồi. Chị phải lấy bánh ra thôi, kẻo bánh bị cháy mất đấy. Chị sẽ đặt canh rau củ này lên và bật bếp. Bánh của chúng mình đã chín rồi. Bây giờ chị sẽ để bánh lên một chiếc khay màu xanh này. Quá là xinh luôn. Các bạn nhỏ có thích Angry Birds nhỉ? Chị Su đã xem hoạt hình của Angry Birds rồi đấy. Bạn ấy rất là nghịch và dễ thương. Chị sẽ để ra đây nhá. Canh rau củ của chúng mình cũng đã chín rồi, rất là thơm. Chị sẽ dùng chiếc thìa này để múc canh rau củ ra nhá. Canh rau củ của chúng mình rất là thơm nhá. Trước tiên chị lấy lát cà chua màu vàng ra này. Mẹ chúng mình rất thích ăn canh rau củ đấy, nên là các em nấu thật nhiều canh cho mẹ nhá. Cải bắp này, cà chua, và cuối cùng là 2 bông hoa. Bát canh của chúng mình rất là nhiều. Tẹo nữa nếu mà nhà ăn hết thì chúng mình sẽ đun tiếp nhá. Món canh rau củ của chúng mình rất là nhiều màu sắc. Chị sẽ để chiếc muôi ở đây để tẹo nữa ai ăn có thể dễ dàng múc được nhá. Anna đã vào đây để giúp chị cắt hoa quả làm món tráng miệng rồi đấy. Đã 6 giờ hơn rồi mà bố vẫn chưa về. Mình phải nhanh tay làm hoa quả thôi. Trước tiên chị sẽ làm một miếng dưa hấu nhá. Dưa hấu thì chị sẽ sử dụng màu đỏ. Chúng mình lăn đều này. Miếng dưa hấu này còn thiếu hạt nữa. Chị sẽ sử dụng màu nâu để làm hạt dưa hấu nhé.
Chị Su sẽ làm những chiếc hạt nhỏ như thế này. Miếng dầu này của chúng mình rất là nhiều hạt nha. Tiếp theo chị sẽ làm thêm một miếng cam. Miếng rất nặng ở đây đồ một cam. Đây là khuôn hình miếng cam của chúng mình này. Và cuối cùng là một miếng kiwi màu xanh. Hôm nay chúng mình có rất là nhiều hoa quả và món ăn đấy các em ạ. Các bạn nhỏ có thấy Anna và chị Su đã đang không nhỉ? Em hãy về và giúp bố mẹ nấu cơm nhé. Đã xong. Bây giờ chị sẽ bày ba miếng trái cây này lên một chiếc đĩa. Chị sẽ chọn chiếc đĩa màu vàng nhỏ nhỏ này thôi. Kiwi này, dưa hấu này và cuối cùng là một miếng cam. Chúng mình đã hoàn thành xong bữa ăn rồi. Bây giờ chị sẽ bày tất cả các món ăn ra để chúng mình cùng xem nhé. Đầu tiên là món mì spaghetti. Đây là thịt này, rau này và hình trái tim màu hồng. Món này rất là ngon. Món thứ hai là món bánh nướng màu đỏ hình Angry Bird. Thứ ba là hai chú cá rán mà rất là thơm. Rau củ hầm này với cà chua và rau cải bắp. Và cuối cùng là món tráng miệng của chúng mình với dưa hấu này, cam và một miếng kiwi. Chờ lâu quá, để chị sẽ bảo Anna lấy điện thoại màu trắng này và gọi điện cho bố nhá, hỏi xem mấy giờ bố về. Alo bố ơi, bố sắp về chưa ạ? Con đã nấu cơm xong hết rồi, chỉ chờ bố thôi đấy. Đây là 2 cốc nước dâu tây. Anna và chị đã chuẩn bị cho bố mẹ rồi. Ở ngoài kia chị đã nghe tiếng chuông cửa rồi đấy. Bố mẹ của chị và Anna đã về đến nơi rồi. Chị và Anna phải chào tạm biệt các bạn nhỏ để dùng cơm tối với bố mẹ thôi. Đây là bộ đồ chơi để các bạn nhỏ thực hành nấu ăn đấy. Và các bạn có thể giúp bố mẹ khi mẹ đi vắng nhà. Chúc các bạn có một bữa tối ngon miệng và tràn đầy tiếng cười bên bố mẹ của mình nhé. Xin chào! Và trước khi xem video, các em hãy vào kênh và ấn nút subscribe để trở thành thành viên của Su Su TV và là người đầu tiên xem được video mới nhất nhé.